Quả gì, có con gì ăn ấy. To thế. Quả giống như quả dưa hấu vậy, tròn tròn. Nó mọc ở trên dây, mình xem nào, thế nào. Dây nó đâu nhỉ? À đây, trên này, trên có quả. Đẹp thế. Đây có quả. Dây quả ở đây. Hơi to thật đấy, nặng nhé. Xem có nhiều quả nữa không. Kìa, có 1 quả, 2 quả, có 3 quả. Ôi, cây này mọc nhiều quả thật đấy. Lan choáng. Tôi à. Chỉ câu mày cái biệt chuột hay biệt nhá mà. Chỉ chan chỉ hết nào. Phạt tiếng. Cứ phạt tiếng. Bây giờ cũng không thể có nhiều củ măng ấy. Thế bạn này là đi về.
cân của chú nhé. Thế mới bảo thôi không chịu rồi, bây giờ cho đi không cũng không đi được nữa. Cho ông đã mấy họ ông ăn. Thì măng ngọt đấy, măng bầu nhưng mà không có. Vâng. Măng đấy thì khó. Xe để đâu mà đi bộ lên đây? Dạ cháu đi bộ thôi ạ. Nhà ngay đây à? Nhà cháu ở trong hồ xa lắm. Sao lại đi bộ thế? Trời ơi. Bộ được từ nhà Trong ra hồ đây thì á. Ok bạn bạn. Này bóc lâu lắm. Sạch. Có bị bài. Đưa bạn. Vừa này. Măng nhặt như thôi chứ không nhặt được cái nhặt Lấy cái ít kia thôi đâu mà. mà. Những con măng này không nhặt. Rồi em chỉ lấy ít thôi, củ cân này. Mỗi mình chú ăn thôi. Bạn lấy đủ 5 lạng nhé. Không, lấy có 10.000 là được. Ở đây chắc 10 30 mà. Làm gì nhé? Không, đã đặt tiền đâu, tao về. Giảm tiền chứ. Làm gì nhé? Măng này là măng sẵn măng sẵn. Vâng, mang sẵn mà. Ôi em hết mà. Hôm nào em, hôm nào em phải tầm 4 tải thế thôi. Thôi chị ơi. Vâng. Em của chị. Một chị em không tiền lẻ à? Đây. 30 bạc. Vâng. Em của chị nhé. Chả phải chọn nhé. Mang cái như này không chọn được, chọn động thế bà. Cái này xấu quá về nó chê chết đấy. Hay là sao mình luộc? Cái đấy là nó dính vào nồi thôi mà. Bốc ra, thừa bốc ra. Tầm hộ. Đây vẫn còn. Về gì đấy? Cái này là để nó bớt cái nhỏ này này bà. Nó bớt này ăn giỏ lắm nhá. Hết chỗ bà được. Đây cháu gửi bà. Cho bà một cái túi không có đi xa. Dụng. Vâng. Về nhà còn cái đít. Bốc hết vào cho bác kia. Đấy bác không mua em mua hết ngay. Vâng, bà đi ạ. Ừ. Rồi nha. Tám lạng chú ơi. Thái. Em thích ăn mít thái chưa? Đấy mà. Luôn chị ơi. Nó giảm cân chú nhé. Dạ, cảm ơn chú nhé. Đưa em ơi. Đấy là ngọc đấy. Đấy là ngọc đấy. To 20 à? Con ăn đi bé 15. Ngọc đấy. Cái loại dưa bé cho bao nhiêu đây? Dạ. 20.
chị bắt con này em xem. Con này à? Con Con này à? đấy, con trong này con. Đấy con. Cái thằng này bán nào? Lấy con đấy ở đàn bên này chị ạ. Đàn nó đấy. Đàn à? Vâng. Đàn là 6 con mà. Chó chung thôi bà. Hôm nay không bắt được chó rẽ, có người nó nhắn đi 6-7 con mà chả bắt được. Đổi em cái con này. Đấy con đấy đấy. Con. Em lại với chủ nhá. Chị nha. Chị bao tiền ạ? 250. Vâng, em gửi tiền chị. Chị đếm của em đấy ạ. Cảm ơn chị nhá. Em đi về đây. Em may mắn nhá. Người ăn chồng lớn nhá. Chị ạ. Về bên ngoài nhá. Đi nhá. Ôi bùi. Thì ngoan nhá. Giờ đi nằm cho nó mát. Nằm đây nào. Nằm xuống khoan nhá.
Xong san rồi đi lên rừng với cây chuối cho gà ấy.
Sợ à?